Hello mọi người. Báo gấm còn được gọi là báo mây hay hổ mây. Chúng là một trong những loài đặc biệt nhất trong số các loài mèo lớn và là một trong những loài đẹp nhất. Hãy cùng mình tìm hiểu loài họ mèo kỳ lạ này nhé. Có hai loài báo gấm khác biệt về mặt di truyền. Loài thứ nhất gọi đơn giản là báo gấm, được tìm thấy trên đất liền Đông Nam Á, đặc biệt là trong rừng và các khu vực nhiều cây cối. Loài thứ hai là báo gấm Sunda, còn gọi là báo gấm Bornean, được tìm thấy trên các đảo Sumatra và Borneo. Chúng đã sống tách nhau khoảng 1,4 triệu năm trước. Số lượng báo gấm giảm mạnh vào nửa cuối thế kỷ 20 do nạn săn bắn và phá rừng. Chúng được cho là sống về đêm và sống trên cây. Chúng săn các loài chim và động vật có vú nhỏ, chẳng hạn như lợn và khỉ. Về đặc trưng, như tên gọi của chúng, bộ lông màu từ vàng đến xám của chúng có hoa văn với những mảng lớn giống như đám mây được viền bằng màu đen và có màu sẫm ở trung tâm. Cơ thể nhỏ nhưng chắc nịch của chúng được hỗ trợ bởi đôi chân ngắn và giống như các loài mèo khác ngoại trừ báo Gepard, báo mây có thể rút móng vuốt vào da ở ngón chân để giữ cho chúng sắc bén. Một trong những đặc điểm nổi bật nhất của báo mây là những chiếc răng nanh dài bất thường, dài gấp 3 lần chiều rộng của lỗ chân răng. Cặp răng nanh trên dài đến 4 cm hoặc dài hơn. Báo gấm thường được gọi là hổ răng kiếm thời hiện đại vì nó có răng nanh lớn nhất so với kích thước cơ thể. Chúng có hai vạch đen rộng ở phía sau cổ và những vòng đen chạy dọc theo chiều dài của chiếc đuôi rất dài. Đuôi của một con báo mây có thể dài tới 65 cm và được dùng để giúp con vật giữ thăng bằng khi di chuyển trên cây. Đồng tử của nó co lại thành những khe dọc. Tròng đen có màu vàng nâu đến xanh xám. Nó có chân khá ngắn so với những con mèo lớn khác. Chi sau của nó dài hơn chi trước để tăng khả năng nhảy cao và nhảy xa. Báo gấm nặng từ 11,5 đến 23 kg, bằng với một con chó cỏ Việt Nam. Chiều dài từ đầu đến thân của con cái từ 68 đến 94 cm, với đuôi dài 61 đến 82 cm. Con đực lớn hơn ở mức 81 đến 108 cm, với đuôi dài 74 đến 91 cm. Chiều cao đến vai của nó thay đổi từ 50 đến 55 cm. Về phân bố và sinh cảnh, báo gấm xuất hiện ở chân núi Himalaya ở Nepal, Bhutan, Ấn Độ, Myanmar, Đông Nam Bangladesh, Thái Lan, bán đảo Malaysia và phía nam sông Dương Tử ở Trung Quốc. Nó đã tuyệt chủng ở Singapore và Đài Loan. Tổng số lượng báo gấm được cho là ít hơn 10.000 cá thể trưởng thành và có xu hướng giảm. Không có quần thể nào có số lượng nhiều hơn 1.000 con trưởng thành. Do đó nó được liệt kê là loài xẻ nguy cấp trong sách đỏ của IUCN kể từ năm 2008. Thật khó để quan sát báo gấm, đặc biệt trong tự nhiên vì chúng cực kỳ giỏi dùng ẩn thân chi thuật, sẽ biến mất vào bụi rậm trước khi được nhìn thấy. Các nhà nghiên cứu tin rằng những con mèo này chủ yếu sống trong các khu rừng mưa nhiệt đới đất thấp, nhưng chúng cũng xuất hiện trong các khu rừng thứ sinh và rừng khô. Về hành vi và sinh thái, báo gấm là một loài động vật cực kỳ rụt rè và khó nắm bắt, sống trên cây cao vào ban ngày và tích cực săn mồi trong đêm. Chúng có lãnh thổ riêng và chỉ di chuyển hơn 1,6 km một ngày trong địa bàn của mình. Tùy thuộc vào từng khu vực mà địa bàn của chúng khoảng 130 đến 310 km vuông. Chúng là những nhà leo cây cực kỳ nhanh nhẹn, không chỉ có thể tăng tốc trên thân cây và leo trèo trên cành, mà còn được quan sát thấy chúng chạy lao đầu xuống thân cây và di chuyển dọc theo các cành ngang bằng cách treo người ở dưới, dùng đuôi để giữ thăng bằng. Hồi nãy đã biết ẩn thân chi thuật, nay còn giỏi cả khinh công trên cây. Chúng đúng là những ninja của làng mây rồi các bạn ạ. Báo gấm là loài động vật sống đơn độc, đánh dấu lãnh thổ của mình bằng cách sử dụng nước tiểu và vết xước trên cây. Tuy nhiên, rất ít thông tin thực sự được biết về hành vi xã hội của chúng trong môi trường hoang dã. Về săn mồi và chế độ ăn. Khi săn mồi, báo gấm rình mồi hoặc chờ con mồi đến gần. Sau khi săn mồi thành công và ăn thịt, nó thường rút lên cây để tiêu hóa và nghỉ ngơi. Con mồi của nó bao gồm cả động vật có xương sống trên cạn và trên cây. Nó thích nghi để săn cả các loài động vật có vú ăn cỏ lớn vì cấu tạo răng nanh dài khỏe tạo ra vết cắn sâu. Do khó khăn trong việc nghiên cứu những con báo này, nên không có nhiều ghi chép về thói quen ăn uống của chúng hoặc những gì chúng ăn. Danh sách con mồi đã được xác nhận của chúng bao gồm động vật sống trên cây và động vật gặm nhấm như khỉ, sóc, và động vật trên cạn như lợn, dê, nai, cu li chậm, nhím đuôi cọ, tê tê mã lai, trâu non, vật nuôi trong nhà và thậm chí cả các loài chim bao gồm cả gà lôi. Về giao phối và sinh sản, hành vi tình dục của báo gấm đực khá kỳ lạ.
Chúng thường hung dữ khi giao phối và thường cắn vào cổ con cái, làm đứt đốt sống của con cái trong thời gian tán tỉnh. Con cái có kích thước gần bằng một nửa con đực, bất lực để chống lại và thường sẽ chết. Con đực cũng không tham gia vào việc nuôi dạy đàn con. Như vậy có thể thấy là các ông báo gấm chồng khá là tệ, phải không các bạn? Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Chứ phải tôi đấm cho mấy nhát rồi. Ban đầu các chương trình nhân giống trong điều kiện nuôi nhốt về báo gấm đã không thành công, phần lớn là do sự thiếu hiểu biết về hành vi tán tỉnh của chúng. Con đực nổi tiếng là hung dữ đối với con cái. Để nhân giống thành công, việc báo gấm đực và cái phải tương thích với nhau được coi là cực kỳ quan trọng. Giới thiệu các cặp khi chúng còn nhỏ giúp tăng cơ hội gắn kết và sinh sản thành công. Các cơ sở nhân giống báo gấm cần cung cấp cho con cái một khu vực vắng vẻ, không có người tham quan. Thật ra con người cũng y như vậy. Có người khác nhìn vào thì sao mà ấy được, phải không nào? Thời gian động dục kéo dài khoảng 6 ngày và chu kỳ động dục kéo dài trung bình 30 ngày. Cặp đôi sẽ giao phối nhiều lần trong một vài ngày. Sau khi kết thúc giai đoạn này, con đực sẽ bỏ đi. Con cái sinh ra con non sau thời gian mang thai trên dưới 3 tháng và nuôi dưỡng chúng lớn lên. Tuổi sinh sản trung bình của cả đực và cái là 26 tháng. Vòng đời của báo gấm con. Một lứa báo gấm đẻ là từ 1 đến 5 con, nhưng chủ yếu là 3 con. Giống như hầu hết những chú mèo con khác, báo gấm con sinh ra đều chưa thể nhìn thấy gì và chưa thể tự làm gì được, nhưng chúng có thể nhìn thấy trong vòng 10 ngày kể từ khi sinh ra. Chúng được sinh ra với trọng lượng khoảng 170 g. Cần sự hỗ trợ và chăm sóc liên tục của báo mẹ cho đến khi chúng được 3 tháng tuổi. Đàn con được sinh ra với bộ lông sẫm màu hoàn toàn, không có các vân mây trưởng thành mà chúng chỉ bắt đầu có sau khi đạt được 6 tháng tuổi. Người ta tin rằng những con báo gấm mẹ giấu con của chúng trong những cây cối rậm rạp trước khi đi săn. Tuy nhiên, không có nhiều bằng chứng được tìm thấy để hỗ trợ lý thuyết này. Khi được 20 đến 30 tháng tuổi, báo gấm con đã sẵn sàng tấn công con mồi. Sự thích nghi. Những chiếc răng nanh đã bù đắp cho kích thước nhỏ của chúng bằng cách giúp báo gấm có thể giết những động vật khá lớn. Chiếc đuôi rất dài giúp chúng giữ thăng bằng, đặc biệt là khi đi qua những cành cây hẹp. Kẻ thù và mối đe dọa. Trong môi trường tự nhiên của chúng, báo gấm gần như đứng đầu chuỗi thức ăn và không có kẻ thù tự nhiên. Nhưng đôi khi hổ và báo hoa mai là đối thủ cạnh tranh thức ăn của báo gấm. Diện tích rừng còn lại quá nhỏ để đảm bảo sự tồn tại lâu dài của quần thể báo gấm. Chúng đang bị đe dọa do mất môi trường sống bởi nạn phá rừng quy mô lớn và nạn săn bắt trộm vì mục đích mua bán động vật hoang dã. Da, móng vuốt và răng được dùng làm đồ trang trí và quần áo. Xương và thịt để thay thế cho loài hổ trong các loại thuốc truyền thống của châu Á và thuốc bổ. Chúng cũng bị buôn bán làm vật nuôi. Trong những năm gần đây, việc buôn bán số lượng lớn báo gấm tồn tại ở Indonesia, Myanmar và Việt Nam. Báo gấm đã được nuôi trong các vườn thú từ đầu thế kỷ 20. Các chương trình nhân giống nuôi nhốt được bắt đầu vào những năm 1980. Trong điều kiện nuôi nhốt, chúng có tuổi thọ trung bình là 11 năm. Trong đó có một con đã hưởng thọ tận 17 tuổi. Âm thanh chúng phát ra bao gồm tiếng kêu meo meo cao và ngắn, tiếng la lớn. Cả hai âm thanh này đều được phát ra khi một con báo đang cố gắng xác định vị trí của một con khác trong khoảng cách dài hoặc ngắn. Chúng chào và nâng cao mõm khi gặp nhau một cách thân thiện. Khi hung dữ, chúng gầm gừ với âm thanh trầm và rít, đồng thời để lộ hàm răng nhọn quắt và cái mũi nhăn nheo. Báo mây có thể sử dụng làm thú cưng không? Báo mây là loài được bảo vệ, nên việc sở hữu, săn bắt hoặc làm hại chúng là rất bất hợp pháp. Việc chăm sóc báo gấm. Trong các vườn thú, những chiếc chuồng báo gấm có nhiều không gian cho việc tập thể dục. Chúng cũng được cung cấp nhiều thiết bị để leo trèo khác nhau để giúp tái tạo lối sống hoang dã của mình. Chế độ ăn của chúng bao gồm các loại thịt sản xuất thương mại dành riêng cho động vật ăn thịt trong vườn thú và xương đùi của bò. Chúng cũng được cung cấp nhiều thú tiêu khiển phong phú như đồ chơi, nguồn nước, máng ăn xếp hình và thậm chí là cả kem đu đủ. Có thể thấy là những nhân viên vườn thú này cũng hết sức có tâm. Những sự thật thú vị khác về báo gấm. Báo gấm hoạt động ở trên cây nhiều hơn ở dưới đất. Chúng có quan hệ họ hàng gần với sư tử và hổ chứ không phải với báo hoa mai. Báo gấm có một cái đuôi dài gần bằng chiều dài cơ thể.
Chúng là một vận động viên bơi lội xuất sắc. Giống như những con mèo cưng trong nhà, những con báo gấm con được gọi là mèo con. Báo gấm có thể giao phối vào bất kỳ thời điểm nào trong năm, nhưng trong điều kiện nuôi nhốt thì chủ yếu sinh sản từ tháng 12 đến tháng 3. Tốc độ tối đa được ghi nhận của những con mèo lớn này là 64 km/h, ngang với một con hổ. Trong khi giao tiếp thân thiện với các cá thể khác, báo gấm phát ra âm thanh khịt mũi cường độ thấp, gọi là cruston. Báo gấm còn được gọi là báo bạc hà và hổ cây. Video của mình đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Xin hẹn gặp lại ở clip tiếp theo.